Can everyone tell me, why do you want to make an approach now after you get a leads? Các bạn có thể nói cho tôi rằng là sau khi mà mình đã có cái tên rồi, tại sao mình lại phải tiếp cận khách hàng hay không? Today we are going to talk about the 7 steps to how we could make an appointment to close sales. Và ngày hôm nay chúng ta nói về 7 cái bước để có thể hẹn gặp khách hàng để sau đó có thể chốt sale. Now, this is probably one of the very common systems that we wanted to make sure that our salespeople ourselves are very focused on. Đây là một cái hệ thống chung mà chúng tôi muốn là những cái người bán hàng cực kỳ là tập trung. People were talking about telesales. Người ta thường hay nói về cái việc là telesale. Of course, telesales or offline method is almost the same. Và kể cả là telesale hay là cái phương pháp offline thì nó cũng gần là như nhau. Because there's a certain rules that we can follow. Bởi vì là có một số quy tắc mà chúng ta cần phải follow. And once you understand the rules, một khi mà các bạn đã hiểu được cái quy tắc, so that you can create the script, for example, around the rules, thì các bạn sẽ có thể là tạo ra những cái kịch bản ở xung quanh cái quy tắc đấy. Alright, and you can speak about the content of your words around the rules of the scripts. Và sau đó là mình sẽ nói về những cái nội dung mà nó xoay quanh cái kịch bản, xoay quanh cái quy tắc. The systems, the 7 steps for you to probably help yourself and help your team to fix up the script. 7 cái bước mà có thể là giúp bản thân bạn cũng như là giúp đội nhóm của các bạn để có thể là tạo ra một cái kịch bản. Alright, so the script is always 7 steps. Vậy thì cái kịch bản này nó luôn luôn là 7 cái bước. Of course, the first step is always greeting. Và tất nhiên là cái bước đầu tiên đó chính là chào hỏi. Now, greeting is very important because you actually create a positive energy from the start. Cái việc chào hỏi cực kỳ là quan trọng bởi vì là ngay từ thời điểm ban đầu các bạn sẽ tạo ra cái năng lượng tích cực. Now, it is very important that we always smile when we greet. Và nó cực kỳ quan trọng khi mà hãy nhớ rằng chúng ta luôn luôn mỉm cười khi mà chúng ta chào. Tôi muốn gợi ý cho các bạn đó chính là hãy đặt cái gương ở trước mặt. It is just like when I'm speaking to you now. Nó giống như kiểu là bây giờ tôi đang nói chuyện với các bạn đó. I look at my little screen in the top right hand of my computer screen. Tôi luôn luôn là nhìn vào cái màn hình nho nhỏ, cái camera nho nhỏ ở cái góc phải màn hình của tôi. And when I talk to you, và khi mà tôi nói chuyện với các bạn, I make sure I smile. Tôi đảm bảo rằng là tôi phải cười. Especially when I greet you. Đặc biệt là khi mà tôi chào hỏi các bạn. Once we greet, và một khi mà chúng ta chào hỏi, it is always good to introduce yourself. Nó sẽ là tốt khi mà chúng ta giới thiệu bản thân mình. Now, at the point of introducing yourself, ở trong cái bước mà chúng ta giới thiệu bản thân, I just love that guy that I was talking to you earlier. He's really my sales master, tôi thực sự là tôi cực kỳ là yêu thích cái người mà tôi mới đầu tôi kể chuyện với các bạn ấy. The way he introduced himself to a co-person, a co-call was really cool. Cái cách mà anh ấy giới thiệu bản thân anh ấy đối với những cái người khách hàng của anh ấy cực kỳ là ngầu. He speaks very lowly. I mean, he speaks very in his lower voice and he speaks very slowly. Và anh ấy nói với một cái giọng nó thấp hơn và anh ấy nói chậm rãi. Example is like, good morning, good morning. Và ví dụ như là ban đầu anh ấy chào buổi sáng. This is Jane speaking. Tôi là Jane. Can I have a minute over the phone with you? Liệu rằng tôi có thể xin bạn 1 phút qua điện thoại được không? It's like he's able to for him, he's able to slow down. Vậy thì bạn có thể thấy rằng là đối với anh ấy là anh ấy có thể là chậm lại. Keep a slightly lower voice. Và anh ấy giữ cho cái tông giọng của anh ấy nó thấp hơn một xíu. Of course, number 3 step is the permissions to talk. Và tất nhiên là cái bước thứ 3 đó chính là xin phép để có thể nói chuyện. Now, the reason why we need to ask permission because we wanted to make sure he gave us the full attention and to make sure that they give us the time. Và tại vì sao chúng ta cần phải xin phép nói chuyện, bởi vì là chúng ta muốn đảm bảo được rằng là anh ấy thực sự là chú ý vào chúng ta và anh ấy cho chúng ta thời gian. Like for example, ví dụ như, can I have a minute of your time over the phone, please? Liệu tôi có thể xin một vài phút qua điện thoại với bạn được không? So if the person say yes, và nếu mà cái người đấy nói là yes có, I treat it as
a permission. He allows me to talk to him for 1 minute or 2 minutes. Thì tôi coi nó như là một cái sự cho phép và anh ấy cho phép tôi để có thể nói chuyện với anh ấy trong vòng 1 hoặc là 2 phút. The next step is what we call the purpose of calling. Và đúng vậy, cái bước tiếp theo đó chính là cái bước mà chúng ta gọi là mục đích cuộc gọi. What do you mean by the purpose of calling? Vậy thì cái mục đích cuộc gọi ở đây có nghĩa là gì? You need to, in the very short sentence, be able to arouse the interest of. I'm going to go use John throughout my training. That John, my purpose of calling is 1, 2, 3, 4. This statement that you made must be, wow, that's interesting. Và tôi sẽ sử dụng cái người là John để xuyên suốt cái bài học của chúng ta ngày hôm nay. Ví dụ như ở cái bước mà mục đích cuộc gọi là các bạn hãy đưa ra một cái câu ngắn để có thể là khơi gợi cái sự hứng thú với John. Ví dụ chỉ cần như là John nào mục đích cuộc gọi của tôi ngày hôm nay là ABCD. Như thế thì sau khi mà John nghe thì John cảm thấy rằng là khá là hứng thú đó, khá là thú vị. These statements that you do, you often need to try. Vậy thì những cái câu nói này mà mình nói thì mình thường là cần phải thử. And adjust your content along the way. Và cần phải liên tục là điều chỉnh cái content, cái nội dung xuyên suốt cái quá trình. Because your purpose of calling is the part that John will listen to you and say, hey, what is this about? I'm keen to know. Nếu mà cái mục đích của cuộc gọi mà chúng ta nói thì John sẽ có thể nói rằng là ê, cái đấy là cái gì vậy, tôi khá là hứng thú để biết đó. Now, usually at this point is very linked to what we call the FAB, your features, your advantage and the benefits to the person. Vậy thì thường ấy là cái bước này nó sẽ liên kết một chút đến cái FAB, đó chính là cái tính năng, cái lợi thế và cái lợi ích của sản phẩm. So the content is at this point very important. Thế nên là cái nội dung ở cái bước này cực kỳ quan trọng. One of the best closing techniques in telephone call or telesales or making approaches is what we call the alternate close for appointment. Vậy thì tiếp theo là chúng ta phải chốt. Một trong những cái bước mà chúng ta cực kỳ là hay sử dụng ở trong cái việc mà chốt khi gọi điện, khi mà telesale, khi mà hẹn gặp khách hàng, đó chính là đưa ra sự lựa chọn. When we say alternate close for appointment means we offer them 2 time slot. Vậy thì những cái gì mà tôi nói ra khi mà nói rằng là đưa ra sự lựa chọn, đó chính là chúng ta đưa cho họ 2 cái sự lựa chọn. Can I see you at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock today? Rằng là tôi có thể là hẹn gặp bạn vào 2 giờ hay là bạn thích 4 giờ hơn. Can I see you today or tomorrow? Tôi có thể hẹn gặp bạn vào ngày mai hay là ngày nay hay là ngày mai. Can we have lunch or dinner? Rằng là liệu là chúng ta có thể ăn trưa cùng nhau hay là ăn tối cùng nhau. So when you offer 2 options, vậy thì khi mà chúng ta đưa ra 2 cái sự lựa chọn, the person that listens to you need to make a decision out of 2 options or give you another objection. Cái người mà đưa ra chúng ta nói chuyện với họ ấy, thì họ phải lựa chọn một trong 2 sự lựa chọn hoặc là đưa cho bạn một sự lựa chọn khác. That is where objections come, right? Vậy thì đấy chính là khi mà cái sự từ chối nó sẽ đến. Ken, I got no time. Và người ta nói rằng là ê, tôi không có thời gian đâu. Ken, I got no need. Rằng là Ken, tôi không có cần. Ken, I don't believe in sales people lah. Và Ken là tôi đâu có tin vào những cái người bán hàng đâu. Ken, I got no money leh. Hoặc là Ken này tôi đâu có tiền. You see, there are only few kind of appointment. Objection, the customer cannot be smarter than you. Vậy thì bạn if you are thấy prepared. đấy, bạn thấy đấy, nếu mà bạn chuẩn bị thì bạn chỉ biết được rằng là người ta chỉ có một vài những cái sự từ chối như thế thôi. Thế nên là khi chúng ta chuẩn bị kỹ, người ta không thể nào thông minh hơn chúng ta được. Technically, in calling, making approach, there's only 4 kinds of objections you can think of. Thường ấy, ở cái việc mà chúng ta gọi điện để có thể hẹn gặp thì nó sẽ có 4 cái kiểu từ chối. No time. Đầu tiên là không có thời gian. No money. Không có tiền. No need. Không cần. And don't believe. Và không có tin. Let me ask you a simple question. Thì để tôi hỏi các bạn một cái câu đơn giản. No time, no money, no need, and don't believe. Vậy thì không có thời gian, không có tiền, không cần và không tin. Which one do you think is very difficult to handle when you make an approach? Which objection? Cái sự từ chối nào mà các bạn nghĩ rằng là nó khó khăn nhất để có thể là xử lý? So of course, if John say yes. Và tất nhiên khi mà John nói rằng có. Now you got to make sure you go to step 7, thì chúng ta cần phải đảm bảo rằng là chúng ta đi sang cái bước 7. Now make sure that you reaffirm the appointment, meaning that you make sure that John put in their diaries. Và tất nhiên ấy, là ở cái bước này chúng ta phải đảm bảo là chúng ta phải xác nhận lại cái cuộc hẹn, đó chính là phải làm sao để John ghi lại cái cuộc hẹn này vào trong cái lịch của anh ấy. For example, ví dụ
John, Lần này John, this appointment is very important to me. cái cuộc hẹn này nó cực kỳ quan trọng đối với tôi. And I'm sure it is also going to benefit you if you sit down and listen to me. Và tôi đảm bảo rằng là nó cũng sẽ đem lại lợi ích cho bạn nếu mà bạn ngồi xuống và lắng nghe tôi. Please put it in your diaries. Vậy thì xin bạn hãy đặt nó vào trong cái nhật ký của bạn. And on the day itself, I'll give you a call about an hour before the meeting. Và đến cái ngày đấy thì tôi sẽ gọi cho bạn nửa tiếng trước khi cái buổi hẹn của chúng ta. Right? So is that okay, John? Vậy thì cái điều đó nó có ok không hả John? So we go to step number 7 to reaffirm the importance of the appointment. Vậy thì chúng ta đi đến cái bước 7 để có thể là xác nhận lại cái cuộc hẹn. Yeah, so this is the 7 steps. Vậy thì đúng vậy, đây chính là 7 cái bước. For you to help yourself, your team, the people around you to fix up your telephone script. Để có thể cho bạn, để giúp đội nhóm của các bạn để có thể là thiết kế ra một cái kịch bản gọi điện. So I give you an example. Vậy thì tôi đưa cho các bạn một ví dụ. Let's do a role play. Hãy cùng làm một cái bài đóng vai. I got John here. Bây giờ tôi có John đây. Ken is calling. Và đây là đây là Ken. Now, remember, I also use the same thing when I approach people. Và cũng hãy nhớ một điều rằng là tôi sẽ làm cái điều tương tự khi mà tôi tiếp cận với người khác. When I do cold call, Khi mà tôi gọi lạnh, face to face, I use the same principle. và mặt đối mặt đấy thì tôi cũng sử dụng cái nguyên tắc tương tự. For example, over the phone. Và ví dụ như là đây là tôi đang gọi điện. Ring ring. Ring ring. John answer. Và John trả lời. Good morning, John. Xin chào buổi sáng John. Yes. Yes. What's so good about the morning? Có cái điều gì tốt vậy? John, I'm Ken Bay from ABC Companies. John à, tôi là Ken Bay đến từ công ty ABC. Do you have a minute over the phone? Liệu rằng có thể cho tôi một vài phút thông qua điện thoại được không? Yes, what is it about? Ok, nó là về cái gì vậy? John, you know that during these COVID situations, a lot of people are trying to learn new knowledge to improve their productivities in whatever they are doing now. Và này John, bạn có biết được rằng ở trong cái thời điểm Covid như thế này, nhiều người ta cố gắng học những cái thứ mới để có thể là tăng cái hiệu suất của người ta lên. And we have a program with able to increase your productivity even during the COVID and after your COVID situation. Và chúng tôi có một cái chương trình, thậm chí nó còn tăng chúng tôi có một cái chương trình nó sẽ tăng cái hiệu suất của các bạn lên ở trong cái thời điểm Covid, mà thậm chí là còn sau Covid nữa. Can I invite you to come for our Zoom, please? Liệu rằng là bây giờ tôi có thể mời bạn để cùng họp với tôi một cái buổi Zoom được không? Hey Ken, I don't believe in this thing. Ê này Ken, tôi không có tin vào mấy cái này à? Right? So you see, John, I'll be very surprised that you believe in it at the moment. Này John là nếu mà bây giờ mà bạn nói rằng là bạn tin ấy thì tôi còn ngạc nhiên hơn cơ. Now, so what I want, sorry, break. Vậy thì bây giờ ngừng lại một chút. What I'm trying to do is that to make sure that purpose of calling, you got to create this segment. Vậy thì những cái gì mà tôi muốn đảm bảo ở đây đó chính là ở trong cái mục đích của gọi ấy là chúng ta phải tạo ra một cái câu. So John, my purpose of calling you is because we have a program that helps people to stay very productive during this COVID situations. Này John, lý do mà tôi gọi điện cho bạn bởi vì là chúng tôi có một cái sản phẩm mà có thể giúp cho người ta hoạt động thật là tích cực ở trong cái thời điểm Covid như thế We này. help people to learn about the systems. Chúng ta giúp người ta để có thể là học về cái hệ thống. To stay productive during this period. Để có thể là trở nên cực kỳ là hiệu suất ở trong những cái thời điểm như thế này. And even become more after the COVID situation. Và thậm chí là còn bùng nổ hơn nữa ở sau Covid cơ. Can I invite you to come for tonight sessions? Vậy thì liệu là tôi có thể là mời bạn đi đến cái buổi học tối ngày hôm nay? Probably takes you an hour of your time. Nó chỉ tốn của bạn là khoảng nửa tiếng thôi. Or would you prefer this weekend where we have another sessions for you? Hay là bạn thích cái buổi cuối tuần hơn khi mà chúng tôi sẽ tạo ra một cái buổi khác để các bạn có thể học? Ken, I'm not interested. Này Ken, tôi không có hứng thú. Oh John, I'm really surprised that you'd be interested. You were interested in something that you have not been exposed to it. À tất nhiên rồi John, tôi cực kỳ là ngạc nhiên nếu mà bạn hứng thú với những cái gì mà bạn chưa biết đó. Why don't I invite you for tonight, or would you prefer this Saturday? Vậy thì liệu tôi có thể là mời bạn tham dự vào buổi tối ngày hôm nay hay là bạn thích cái ngày thứ bảy hơn? Can you send me some information like internet and all that sort of thing? Ê, có thể là nói cho tôi một vài cái thông tin từ internet hay là Your một website vài or what? hoặc là cái website của bạn đó. Of course, John, it's okay. I'll just drop you the website address. À tất nhiên rồi John, là tôi có thể gửi cho bạn một tin nhắn về cái website. But in the meantime, there's limited seat, John. Nhưng mà thực sự là nó chỉ có một số những cái ghế nhất định mà thôi. Why don't I reserve you for today, tonight, or would you prefer Saturday?
Tại sao tôi lại không thể đăng ký bạn vào cái buổi tối ngày hôm nay hoặc là cái buổi ngày thứ bảy? Ken, I don't think I need it. Ê này Ken, tôi không nghĩ là tôi cần nó đâu. All right, I don't like to learn anything now lah. Tôi không có thích học cái gì bây giờ cả. Oh, you know that John, a lot of people, you won't be surprised. A lot of people that I talk to felt the same way like you. Và này John, bạn thì không ngạc nhiên đâu, bởi vì là tôi đã nói chuyện với rất là nhiều người và ban đầu người ta cũng nói mà người ta cũng cảm thấy như bạn. That is the reason why being a senior person in your company. Thì đấy là lý do tại sao mà làm một cái người mà cấp cao ở trong công ty của bạn. And that's the reason also why that I wanted to make sure that I invite you personally. Thì đấy là lý do tại sao mà tôi cũng phải đảm bảo rằng là tôi có một cái lời mời cá nhân dành cho bạn. This program has benefited a lot of leaders and their organizations. Cái chương trình này nó đã đem lại lợi ích rất là nhiều cho những cái người leader cũng như là cái tổ chức của We họ. have really wowed them with the system. Chúng tôi đã thực sự wow họ với cái hệ thống. And we have many testimonies that says that they have improved, they increased their productivity by many times. Và chúng tôi cũng có rất là nhiều những cái phản hồi chính thức rằng là người ta đã tăng được cái hiệu suất của người ta lên rất là nhiều lần. John, I don't think it's going to be a waste of time. Cho nên là tôi không nghĩ là nó sẽ tốn thời gian, nó sẽ phí thời gian của bạn đâu. And like I say, just 1 hour of your time to sit around, listen to on Zoom on our program. Và như là tôi đã nói, bạn chỉ tốn khoảng 1 tiếng thôi để có thể lắng nghe chúng tôi, lắng nghe chương trình của chúng tôi ở trên Zoom. So can I invite you tonight, or would you prefer Saturday? Vậy thì tôi có thể mời bạn tối ngày hôm nay được không? Hay là bạn thích cái buổi ngày thứ bảy hơn? So John got the answer, right? Vậy thì bây giờ John phải trả lời. Ken, I'm not sure I got the time tonight or next Saturday because you know I got to do a lot of things nowadays. Này Ken, tôi không có đảm bảo rằng là tôi sẽ có thời gian tối nay hay là ngày thứ bảy, bởi vì là bây giờ tôi có quá nhiều việc phải làm. Like I said, John, tonight we want one session. Saturday we got 1, 2. Và như là tôi nói là John, ngày hôm nay chúng tôi có 1 và thứ bảy chúng tôi cũng có 1 buổi nữa. Maybe not this evening. Thì có thể là không phải buổi tối ngày hôm nay. Or Saturday. Hoặc là không phải là cái buổi ngày thứ bảy. Oh, I'm sorry, I suggested the wrong time. Xin lỗi bởi vì là tôi đã gợi ý cái khoảng thời gian sai. Actually, we have another sessions on Sunday. Và thực ra là chúng tôi còn có một cái buổi nữa vào cái ngày chủ nhật. And maybe next week about Monday we have another session. Hoặc là có thể là tuần sau vào cái ngày thứ hai chúng tôi lại có một cái buổi nữa. Can I book you in for either of these dates, John? Vậy thì tôi có thể là đặt chỗ cho bạn vào hai cái buổi, một trong hai buổi đấy hay không? Got to pay money or not? Xong John mới nói rằng là có cần trả tiền hay không vậy? Yes, John. It only costs you about, you know, $50. Và đúng vậy John, là nó chỉ tốn của bạn khoảng 15 đô mà thôi. 50 đô mà thôi. Ken, I cannot afford. Và này Ken, nếu mà như thế thì tôi không thể trả tiền được. Like I said, this weekend is a preview to you. Và John nói rằng là tôi không thể nào mà tôi chi trả được, và Ken sẽ nói rằng là ok, cái buổi cuối tuần này nó sẽ là một cái buổi xem trước đối với bạn, học trước. I'll be surprised that you want to attend the course immediately. Nếu mà các bạn nói với tôi rằng là bạn muốn tham dự cái khóa học một cách ngay lập tức thì tôi còn ngạc nhiên hơn á. So why don't I invite you for the program? Vậy thì tại sao tôi lại không, bạn có thể để cho tôi mời bạn vào chương trình được không? Would Sunday be good or would you prefer the following Monday? Bạn có thể là tham dự vào cái ngày chủ nhật hay là cái ngày thứ hai nó sẽ tốt hơn. John will okay lah, you put me on Sunday. Và ví dụ như John nói rằng ok, bây giờ có thể là ok, đăng ký cho tôi vào thứ hai đi. Thank you, John. Vào chủ nhật đi. Thank you, John. I'm sure that your time will not be wasted. Ok, cảm ơn John, tôi đảm bảo rằng là cái thời gian của bạn sẽ không bị lãng phí. I will send you an invite now. Tôi sẽ gửi cho các bạn lời mời. John, because you are a very important person to me. John này, bởi vì là bạn là cái người cực kỳ quan trọng đối với tôi. And I want to make sure that you attend the program. Và tôi muốn đảm bảo rằng là bạn sẽ tham dự cái chương trình. Can you put a note in your diary, please? Liệu rằng bạn có thể ghi một cái ghi chú ở trong nhật ký của bạn được không? And on the day itself, I'll remind you. Và cho đến cái ngày đấy thì tôi sẽ nhắc nhở bạn. Is that okay, John? Thì cái điều đấy nó ok hay không? Okay. Ok. Thank you, John. I'll see you soon. Cảm ơn John, tôi sẽ gặp lại bạn, hẹn gặp lại bạn sớm. Example. Vậy thì đấy là một cái ví dụ. Now, this is an example of inviting somebody for Zoom preview maybe. Thì ví dụ như là đây là một cái ví dụ mà sẽ mời một người nào đó để tham dự một cái buổi Zoom, một cái buổi Zoom thử chẳng hạn. You notice that I handled about 7 times no. Vậy thì các bạn để ý thì tôi đã xử lý 7 cái câu trả lời no. A lot of sales people, when the John say no, they say thanks. Okay, they hang up. Rất là nhiều những cái người bán hàng khi mà John nói rằng là no ấy thì người ta dập máy, người ta cũng không làm gì nữa, người ta bỏ máy xuống luôn. Sometimes I feel that you make a call and you are doing productive thing, you are doing the right thing.
Và nhiều khi tôi nghĩ rằng là nếu mà chúng ta gọi điện mà chúng ta làm những cái thứ mà nó có hiệu suất, But I always feel that people are just not doing the right thing right. nhưng mà tôi mới nhận ra một điều rằng là người ta đâu có làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn đâu. You got to be prepared and handle the no's. Các bạn cần phải chuẩn bị và phải xử lý cái sự từ chối. You know that things like what I do now, Và các bạn hãy thử nghĩ xem những I cái gì mà can tôi repeat to làm. you in any occasion. Tôi có thể lặp lại với các bạn ở I bất give cứ you cái địa điểm example. nào. Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ. Good morning, John. Chào buổi sáng John. I'm Ken Bay from ABC Company. Tôi là Ken May đến từ công ty ABC. My purpose of calling you, can you have a minute over the phone? Bạn có thể cho phép tôi một vài phút nói chuyện được không? My purpose of calling you is because I have a solution that will increase your productivity by 30%. Và cái lý do mà hôm nay tôi gọi cho bạn bởi vì là tôi có một cái giải pháp tăng cái hiệu suất bán hàng của các bạn lên 30%. Can I see you tomorrow at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Tôi có thể gặp bạn vào 2 giờ ngày mai hay là bạn thích 4 giờ hơn? Okay, I'm not interested. Ê này Ken, tôi không có hứng thú. John, I'm surprised that you'd be interested in something that you have not seen before. Này John, những cái thứ mà bạn chưa biết thì tất nhiên là bạn không có hứng thú rồi. That's the reason why people like me exist, huh? Thì đấy là lý do tại sao những cái người như tôi tồn tại. Why not this way? Can I see you tomorrow 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock for me to explain to you this solution? Vậy thì có thể như thế này được không? Tôi có thể hẹn gặp bạn 2 giờ hoặc là 4 giờ ngày mai thì bạn thích hơn. Can you send me some brochures? Ê này Ken, có thể gửi cho tôi một số những cái tờ rơi trước được không? I'd love to send you some brochures, John. Này John, tôi cực kỳ là vui nếu mà tôi được gửi cho bạn những cái đó. But it's going to take you half an hour to understand these brochures. Nhưng mà nó sẽ tốn của các bạn khoảng 30 phút để có thể đọc được những cái đấy cơ. I just need 15 minutes of your time. Can tomorrow 2 o'clock be good or would you prefer 4 o'clock? Và tôi chỉ cần khoảng 15 phút của bạn để giải thích thôi. Thì tôi có thể hẹn gặp bạn vào 2 giờ ngày mai hay là bạn thích 4 giờ hơn. Ken, I got no time. Và này Ken, tôi đâu có thời gian I'm đâu. sorry, I suggested the wrong time. À, xin lỗi bởi vì là tôi đã gợi ý cái khoảng thời gian sai. Can I see you the next day 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Tôi có thể là hẹn gặp bạn vào cái ngày mai vào 2 giờ, cái ngày kia vào 2 giờ hay là bạn thích 4 giờ hơn. Ken, I'm still not free. Và này Ken, cái lúc đó tôi vẫn không có rảnh. Oh, why not this way? Let's meet over weekend for lunch about 12 o'clock. Would you prefer Sunday for lunch? Vậy thì ok, vậy thì có thể là chúng ta sẽ gặp nhau vào cái ngày thứ Bảy vào cái buổi ăn trưa, hay là chúng ta gặp nhau vào cái ngày Chủ nhật vào buổi ăn trưa. Ken, I don't think I got money to do all this. Ê này Ken, tôi không nghĩ là tôi có tiền để trả cho những cái này. Well, John, at the moment, I'm not trying to sell you anything at the moment. Và này John, cái việc mà tôi gọi hoặc tôi gặp bạn như thế này, tôi không phải là tôi cố gắng để bán cho bạn. You see, I'm in business to talk to as many people as possible. Và bạn thấy đấy, tôi đang làm kinh doanh, thế nên là tôi cần phải nói chuyện với nhiều người nhất có thể. People of your level is somebody that I really wanted to talk to. Và những cái người mà ở cái level như bạn là những cái người mà tôi muốn nói chuyện. Why don't I see you on Saturday lunch or would you prefer Sunday? Vậy thì tôi có thể là hẹn gặp bạn vào cái buổi trưa ngày thứ Bảy, hay là bạn có thể thích cái buổi trưa ngày Chủ nhật hơn. I'm not sure whether I want to meet with a salesperson. Ê này, tôi không có chắc là tôi là muốn gặp một cái người bán hàng đâu. Well, John, you see that I may appear to you as a salesperson. Và này John, có thể là tôi sẽ xuất hiện trước mặt bạn như là một cái người bán hàng. And I can understand how you felt. Và tôi có thể hiểu rằng tại sao bạn sẽ cảm nhận như thế nào. We've spoken to a lot of people. Tôi đã nói chuyện với rất là nhiều người rồi. Everybody speaks like you. Rất là nhiều người ta nói như bạn. When they receive a call like mine. Khi mà người ta nhận được những cái cuộc gọi như là của tôi. But when they met me. Nhưng mà khi mà người ta gặp tôi. Many of them felt that it is something that they might need. Và một số người trong số họ đã nghĩ rằng là đây là những cái thứ mà họ cần. And like I said, I only need 15 minutes of your time. Và như là tôi nói là tôi chỉ cần khoảng 15 phút của bạn thôi. If there's no value, we'll move on and we can change our subject. Nếu mà không có cái giá trị nào dành cho bạn thì chúng ta bỏ qua hoặc là chúng ta có thể đổi chủ đề. Can I see you on Saturday lunch or would you prefer Sunday? Vậy thì tôi có thể là hẹn gặp bạn vào cái buổi trưa ngày thứ Bảy, hay là bạn thích trưa Chủ nhật hơn? Okay, Ken, just 15 minutes, huh? Ok, là chỉ có 15 phút thôi nha. Sure. Let's do it on Saturday, John, okay? Và chắc chắn rồi, mình sẽ làm nó vào cái buổi trưa ngày thứ Bảy được không? Okay. Và ok. Just to make sure that this appointment, can you put a note in your diary, please? Vậy thì để có thể đảm bảo được rằng là cái cuộc hẹn này nó xảy ra thì bạn có thể là ghi chú vào nhật ký của bạn được không? And I'll remind you an hour before the meeting. Và tôi sẽ nhắc nhở bạn khoảng 1 tiếng trước cái buổi hẹn. Okay. Okay. You see, these are the 7 steps that we need to constantly remind ourselves. Vậy thì các bạn thấy đây chính là 7 cái bước mà chúng ta phải kiên định để có thể nhắc nhở bản thân. We just got to keep on practicing it. Chúng ta cần phải liên tục thực hành nó. Until we internalize and professionalize it. Cho đến khi nào mà chúng ta thuần thục hóa và chúng ta phải nhớ nó.
So there are rules of the games to be played. Thế nên là đây chính là cái quy tắc của cái luật chơi của And I cuộc hope chơi. that this helps you. Và tôi hy vọng rằng là cái này nó sẽ giúp đỡ các bạn.